Đây là những cái con máy hàn siêu mini này. Hôm nay em thanh lý giảm giá cho canh nhá. Bộ máy hàn của nhà G Detman nhá, giá chỉ có 680.000 thôi canh ơi. 680.000 có máy và phụ kiện kèm theo, dây hàn, kìm hàn, kẹp mát và búa gõ dỉ như này cho em. Máy hàn của nhà Kenmax thì giá có 850 thôi nhá. Số lượng em còn ít nhá, hàng lẻ mẫu lên em thanh lý nốt. Anh nào chốt thì mình nhanh tay là có đơn liền. Nhớ là đặt hàng ngay tại video này của em, gọi trực tiếp cho em qua đầu số điện thoại trên màn hình để mình có thể chốt đơn và mua hàng thành công canh nhá.